Giờ sang bên đường đi đường đồi ấy. Hồ về sửa cái xe này ấy. Tự dưng anh đi vào trong đồi này xem cây cối. Không thấy lùi vào cái chỗ này thấy nó tắt máy à? Không biết sao. Đấy, đi vào nhanh lên. Đấy. Ở trong cái chỗ đường rẽ đi vào này này. Đấy, thế nhá. Đây đi vào thử xem có lên không. Đấy, thịt luôn này. Đó, thịt luôn. Cái này chắc bị chết máy rồi. Nó đi nhắc nhở nào. Cái này chắc mang kéo về nhà sửa thôi, đây làm gì có đồ sửa. Cái này chắc hỏng nhiều đấy, về nhà còn tháo ra chán. Đây kéo thôi. Bây giờ kéo ra hả nó nắp. Có mang dây đi không? Có. Kéo đi. Vải. Bữa mới đi thì thường. Kéo đi.
เ
cảm biết làm nữa. Đó, những bạn các bạn